Tàu hộ vệ Việt Nam diễn tập cùng tàu sân bay trực thăng Nhật Bản. Tàu sân bay mạnh nhất của Trung Quốc sắp được biên chế, công nghệ khiến Mỹ ấn tượng. Đài Loan kêu gọi Trung Quốc hợp tác chấm dứt tình trạng nạo vét cát trái phép. Mỹ thiết lập lực lượng vũ trang đa quốc gia sát biên giới Nga. Thành phố Trung Quốc dùng chiến tranh nhân dân, thưởng 350 triệu cho ai giúp truy vết virus. Chuyên gia, Zero Covid của Trung Quốc sẽ thất bại, có thể khiến kinh tế sụp đổ. Người Ấn Độ tắm mình trong dòng sông Thiên sôi bọt vì ô nhiễm. Nhiều nơi ở Trung Quốc đón tuyết rơi dày nhất hàng chục năm. Khám phá bí ẩn kỳ này, tìm hiểu nghệ thuật dệt nên chiếc mạng nhện hoàn hảo. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Tàu hộ vệ 011 Đinh Tiên Hoàng của Việt Nam hôm 7 tháng 11 vừa có đợt huấn luyện cùng tàu sân bay trực thăng JS Kaga và khu trục hạm JS Murasame của Nhật Bản ngoài khơi Cam Ranh. Bộ Quốc phòng Nhật Bản ra thông cáo cho biết, hoạt động huấn luyện hữu nghị giúp cải thiện kỹ năng chiến thuật và củng cố hiểu biết lẫn nhau, cũng như quan hệ thân thiện với Hải quân Việt Nam. JS Kara là một trong hai tàu sân bay trực thăng lớp Izumo lớn nhất của Nhật hiện nay. Tàu dài 248 m, có lượng dãn nước đẩy tải 27.000 tấn và mang được 14 trực thăng. Nhật Bản đang triển khai kế hoạch hoán cải hai tàu lớp Izumo, cho phép chúng tiếp cận và vận hành tiêm kích tàng hình F-35B. Mặt khác, đây là lần thứ hai cảng quốc tế Cam Ranh của Việt Nam tiếp đón tàu chiến của nước ngoài trong hơn một tháng qua. Trước đó, vào ngày 1 tháng 10, tàu HMS Richmond thuộc biên chế Hải quân Hoàng gia Anh cũng đã tới Cam Ranh và bắt đầu chuyến thăm 4 ngày với nhiều hoạt động hợp tác song phương tại Việt Nam. Tàu sân bay mới của Trung Quốc với công nghệ gần như sánh với Mỹ có thể được trình làng sớm nhất vào tháng 2 năm sau, theo CNN dẫn lời các nhà nghiên cứu từ Washington. Cụ thể thì hình ảnh vệ tinh chụp bởi Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế CSIS cho thấy tàu Tuyết 003 gần như đã hoàn tất việc chế tạo tại một xưởng ở Thượng Hải. Các bộ phận quan trọng nhất bên ngoài và bên trong tàu, bao gồm lò phản ứng hạt nhân và hệ thống phóng máy bay, đều đã được bước vào giai đoạn hoàn chỉnh. Chỉ cần lắp đặt thêm một số thành phần còn lại như radar và hệ thống vũ khí là con tàu có thể hạ thủy xuống sông Dương Tử. CSIS đưa ra bình luận vào hôm 9 tháng 11 rằng, dựa vào những thông tin có được và thông tin qua quan sát vệ tinh, chúng tôi ước tính tàu sân bay Tuyết 033 sẽ có thể được triển khai trong khoảng 3 đến 6 tháng nữa. Như vậy, Trung Quốc sắp có 3 tàu sân bay, trong đó gồm 2 tàu sản xuất nội địa, khác với những tàu sân bay đang triển khai là Liêu Ninh và Sơn Đông. Các chuyên gia cho rằng, Tuyết 003 sẽ trang bị công nghệ phóng máy bay tiên tiến hơn, bên cạnh sử dụng máy phóng phi cơ giống như tàu sân bay Mỹ. Các hệ thống phóng mới giúp Trung Quốc phóng được nhiều loại máy bay với tốc độ nhanh hơn và đạn dược mạnh hơn. Chuyên gia nghiên cứu cấp cao Matthew Fanioli từ CSIS đánh giá, Tuyết 003 chính là bước tiến ấn tượng của Trung Quốc trong sản xuất tàu sân bay hiện tại. Đây là một trong bước đi có tầm vóc lớn, quân đội Trung Quốc đã rất quyết tâm về chương trình phát triển tàu sân bay và họ liên tục vượt qua các rào cản của mình, chuyên gia từ Washington cho biết. Trong cuộc họp hôm 9 tháng 11, ông Chiu Tai-san, lãnh đạo Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan MAC, đã gợi ý Bắc Kinh nên phối hợp với Đài Bắc để giải quyết tình trạng nạo vét cát trái phép của tàu Trung Quốc. Vị lãnh đạo cho biết, thời gian gần đây các tàu Trung Quốc liên tục đi vào vùng biển Đài Loan nạo vét cát trái phép, gây tổn hại đến môi trường và làm cạn kiệt nguồn tài nguyên của ngành đánh bắt. Các hoạt động phi pháp này diễn ra thường xuyên nhất ở khu vực gần các đảo Kim Môn và Mã Tổ, ngoài khơi tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc, cũng gần quần đảo Bành Hồ ở giữa eo biển Đài Loan. Cho rằng những hành vi này đi ngược lại với các thỏa thuận xuyên eo biển trước đây, ông Chiu đã yêu cầu các nhà chức trách Đài Bắc tích cực liên hệ với phía Bắc Kinh, yêu cầu người hàng xóm phương Bắc tôn trọng luật pháp, dừng lại mọi hoạt động nạo vét trái phép. Tại cuộc họp của MAC vừa qua, giới chức Đài Loan cũng thảo luận về luật hàng hải mở rộng của Trung Quốc, mà họ cho là mối đe dọa tự do hàng hải ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Nỗi quan ngại ngày càng tăng lên khi Bắc Kinh cũng đang xây dựng lực lượng bảo vệ bờ biển thành lực lượng hải quân thứ hai vô cùng tinh nhuệ. Hồi tháng 3, Đài Loan cũng đã ký một biên bản ghi nhớ với Hoa Kỳ nhằm tăng cường sự hợp tác giữa lực lượng bảo vệ bờ biển đôi bên. Hôm 9 tháng 11, Bộ Quốc phòng Nga đưa tin Hoa Kỳ đang thiết lập một nhóm vũ trang đa quốc gia ngay sát biên giới. Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh, đây là nhân tố gây mất ổn định trong khu vực và cho thấy Mỹ và đồng minh đang theo đuổi mục tiêu quân sự liên quan đến lãnh thổ Ukraine. Phía Moscow cho biết, hiện đội tàu của Hải quân Hoa Kỳ gồm tàu khu trục mang theo tên lửa dẫn đường Porter, tàu chở dầu John Lenthal và tàu chỉ huy Mount Whitney đã được triển khai đến Biển Đen. Hai máy bay ném bom chiến lược tầm xa B-1B của không quân Mỹ đã thực hiện các chuyến bay trên Biển Đen ở khoảng cách 100 km so với biên giới Nga. Theo TASS, hạm đội Biển Đen hiện đang theo dõi nhất cử nhất động của các tàu chiến Mỹ trong khu vực. Theo AFP, do tình hình dịch phức tạp, chính quyền thành phố Bắc Hà, tỉnh Hắc Long Giang, miền Bắc Trung Quốc giáp với Nga đã tuyên bố thưởng tiền cho bất kỳ ai giúp truy vết lây nhiễm COVID-19.
Khoản tiền thưởng 100.000 nhân dân tệ, hơn 354 triệu đồng là một phần trong kế hoạch chiến tranh nhân dân, được giới chức thành phố của Trung Quốc áp dụng khi đất nước đang trải qua đợt dịch bùng phát lớn nhất nhiều tháng. Trung Quốc báo cáo 43 ca nhiễm cộng đồng vào hôm thứ Ba ngày 9 tháng 11 do biến thể Delta lây lan 20 tỉnh. Trong khi nhiều nước nới lỏng hạn chế, chính quyền Bắc Kinh vẫn kiên quyết với chiến lược Zero Covid để duy trì số ca nhiễm thấp nhất có thể thông qua đóng cửa biên giới nghiêm ngặt, phong tỏa cục bộ và cách ly kéo dài. Biện pháp cứng rắn ở Hắc Hà cũng không phải là điều quá bất ngờ. Chính quyền thành phố cho biết, để truy vết virus trong đợt lây nhiễm này sớm nhất có thể, chúng ta cần thiết phải áp dụng chiến tranh nhân dân vào phòng chống dịch. Giới chức cho rằng, các trường hợp buôn người, săn bắt trái phép và đánh bắt cá xuyên biên giới cần phải được báo cáo ngay lập tức. Chính quyền yêu cầu người nhập khẩu hàng hóa trực tuyến cần phải tẩy trùng sản phẩm ngay lập tức và làm xét nghiệm COVID-19. Đợt bùng phát dịch mới đã khiến cho hàng triệu người Trung Quốc phải phong tỏa, di chuyển nội địa bị hạn chế, nhiều chuyến bay và chuyến tàu bị hủy. Hãng thông tấn nhà nước Tân Hoa Xã đã kích những ai phản đối chiến lược chống dịch không khoan nhượng của Trung Quốc. Bài báo cho rằng, biện pháp nghiêm ngặt là cách tốt nhất để gìn giữ sinh mạng và nỗ lực của chính phủ là không thể bàn cãi. Ngược lại, dư luận đang ngày càng mệt mỏi và có nhiều ý kiến trái chiều. Chiến lược chống dịch không khoan nhượng của Trung Quốc không còn hiệu quả ở thời điểm hiện tại vì virus corona đã thích nghi tiến hóa nhanh chóng, không thể bị loại trừ hoàn toàn. Đó là ý kiến của Wang Yi, nhà lãnh đạo danh tiếng đã từng giúp Trung Quốc đẩy lùi đợt bùng phát dịch SARS lần 2 năm 2004. Ông Wang hiện là giám đốc phòng thí nghiệm về bệnh truyền nhiễm mới ở Đại học Sáng Đầu. Ông cho rằng Trung Quốc nên tập trung tạo lá chắn phòng thủ trước virus nhờ vaccine và nên xét nghiệm mức độ hình thành miễn dịch của người dân sau khi tiêm chủng để xác định các loại vaccine nào hiệu quả nhất. Trung Quốc đại lục đã bắt đầu tiêm liều bổ sung sau khi gần 80% trong số 1,4 tỷ người dân đã tiêm được 2 liều, đồng thời giới chức bắt đầu chích ngừa cho trẻ em. Ông Ron nhận xét, chính quyền địa phương vẫn áp dụng chống dịch không khoan nhượng, dù ca nhiễm ghi nhận rải rác. Tôi sợ rằng nền kinh tế của chúng ta sẽ sụp đổ. Tôi cũng thấy không có cơ hội nào để giảm số ca nhiễm mới về không. Giống như bệnh cúm, virus đã bước vào ngôi nhà chung của nhân loại và sẽ ở đó lâu dài. Đó là một sự thật dù chúng ta có muốn hay không. Virus corona cũng đã hoàn toàn thích nghi trong môi trường sống của con người. Ông Wang nói, khi dịch SARS bùng phát vào năm 2002-2003, cuối cùng nó có thể bị dập tắt vì virus chưa kịp thích nghi. Còn với SARS-CoV-2, câu chuyện đã khác. Ông Wang đề cập một cặp đôi về hưu ở Trung Quốc đã làm lây lan virus ở nhiều tỉnh thành, dù họ đã tiêm phòng đầy đủ. Chuyên gia nói, Trung Quốc nên can đảm tìm hiểu mức độ hình thành miễn dịch của người dân sau khi tiêm chủng, thay vì dồn công sức và tiền của để xét nghiệm đại trà mỗi khi phát hiện vài ca nhiễm mới. Tổng thống Joe Biden hôm thứ Hai chọn cách không trả lời câu hỏi của tờ New York Post liên quan đến vấn đề yêu cầu Trung Quốc minh bạch về nguồn gốc COVID-19. Ông Biden nhìn thẳng về phóng viên khi nghe câu hỏi ở Nhà Trắng liệu có nhắc đến cuộc điều tra nguồn gốc COVID trong cuộc gặp với ông Tập hay không. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo bỏ đi mà không trả lời vấn đề quan trọng này, dù vẫn giải đáp nhiều vấn đề khác thuộc chương trình nghị sự. Nhà Trắng vào hôm thứ Hai xác nhận, ông Biden dự kiến họp trực tuyến với ông Tập vào đầu tháng 12, dù chưa rõ ngày giờ cụ thể. Nhà Trắng cũng từ chối liệu ông Biden có tranh luận với ông Tập về khởi nguồn đại dịch trong cuộc gặp trực tuyến dài 90 phút vào ngày 9 tháng 9 hay không. Bọt độc hại bao phủ khắp dòng sông Thiên Yamuna chảy qua thủ đô New Delhi của Ấn Độ vào hôm thứ Ba ngày 9 tháng 11. Theo các nhà môi trường địa phương, hiện trạng này chủ yếu là do quy trình thải bỏ trái phép rác thải công nghiệp và nước chưa qua xử lý xuống dòng sông. Chất thải từ ngành công nghiệp nhộn đã bơm thẳng ra dòng sông Yamuna. Mọi người đều có thể nhìn thấy tình trạng của dòng sông hiện nay. Nó sùi bọt và ô nhiễm, dòng nước bị vấy bẩn. Nhiều xưởng sản xuất bị tố cáo xâm lấn khu dân cư và trút chất thải ô nhiễm vượt quá mức kiểm soát ra môi trường. Chính quyền vẫn chưa có biện pháp kiểm soát. Bọt độc hại bao trùm dòng sông khi các tín đồ Hindu tắm mình dưới dòng Yamuna để kỷ niệm một lễ hội tôn giáo tạ ơn thần mặt trời. Nhiều phụ nữ đã tắm và cầu nguyện giữa những đám bọt ô nhiễm. Một người dân cho biết, dòng nước cực kỳ bẩn nhưng chúng tôi không có nhiều lựa chọn. Đây là một nghi lễ truyền thống, vì vậy chúng tôi đến dòng sông để ngâm mình. Cơ quan cấp nước của thành phố lại chỉ trích rằng vấn đề ô nhiễm là do chất thải công nghiệp từ hai bang lân cận tràn sang, làm suy thoái thêm dòng sông Yamuna. Đợt không khí lạnh càng quét mạnh mẽ khắp Trung Quốc từ khu tự trị Nội Mông đến tỉnh Cát Lâm, Liêu Ninh và Hắc Long Giang. Giới chức đã ban hành 27 cảnh báo đỏ, mức cao nhất vì bão tuyết mạnh. Một số nơi ghi nhận ngày có tuyết rơi dày nhất trong hàng chục năm. Thành phố Thông Liêu thuộc Nội Mông là nơi chịu ảnh hưởng nặng nhất. Đến cuối ngày thứ Hai đã có ít nhất là một người chết và 5.600 cư dân bị ảnh hưởng trong bão tuyết. Thành phố đã đóng cửa trường mẫu giáo, tiểu học và trung học kể từ hôm Chủ nhật, phong tỏa tạm thời nhiều tuyến đường cao tốc. Ở Trường Xuân, thủ phủ của tỉnh Cát Lâm, sân bay cũng đã đóng cửa. Trong khi đó, sân bay quốc tế ở thành phố Thẩm Dương, tỉnh Liêu Ninh đã hoạt động trở lại vào hôm thứ Ba khi tuyết rơi ít dần. Bão tuyết còn gây áp lực lớn hơn đối với lưới điện. 20 đường dây tải điện ở nhiều thành phố tỉnh Cát Lâm đã sụp xuống, khiến cho tập đoàn Lưới điện Trung Quốc triển khai gần 3.000 nhân viên đến sửa chữa. Dịch vụ điện được khôi phục vào chiều hôm qua.
Nếu tuyết không tan đủ nhanh, có thể tạo ra nguy cơ thảm họa trắng, một hiện tượng phổ biến ở các khu vực thảo nguyên. Đó là khi tuyết rơi dày hơn 15 cm, dẫn tới không thể chăn thả gia súc và ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế. Hôm 9 tháng 11, Cơ quan Quản lý Thảm họa Sri Lanka cho biết, mưa lớn nhiều ngày đã gây ra tình trạng lũ quét và sạt lở đất ở nhiều khu vực khiến 12 người thiệt mạng. Do nước ngập sâu, các phương tiện rất khó khăn để vượt qua những con phố ngập lụt ở Puttalam và thủ đô Colombo. Tại thị trấn Kurunagala, tình trạng lở đất đã xảy ra khiến nhiều ngôi nhà đã bị hư hại nặng. Lượng đất đá đổ xuống đã đè chết một người phụ nữ. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Sri Lanka hôm 9 tháng 11 cảnh báo người dân phải đề cao cảnh giác vì có thể sẽ có gió mạnh và sét đi kèm với đợt mưa lớn. Cơ quan khí tượng này kỳ vọng lượng mưa sẽ giảm bớt trong 2 ngày tới. Các chiến binh từ Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray và Quân Giải phóng Oromo đã hành quân có mặt tại thị trấn Kemik, cách thủ đô Addis Ababa của Ethiopia khoảng 325 km. Truyền hình địa phương những ngày gần đây phát sóng hình ảnh các chiến binh hành quân trên đường phố mang theo cờ và súng. Lực lượng Tigray và các đồng minh đang đe dọa tuần hành ở Addis Ababa, trong khi chính quyền tuyên bố tình trạng khẩn cấp kéo dài 6 tháng. Xung đột ở quốc gia miền Đông Phi nhen nhóm từ tháng 11 năm ngoái, khi lực lượng trung thành với Mặt trận Tigray tấn công vào căn cứ quân đội của chính phủ. Đáp lại, Thủ tướng Abiy Ahmed đã gửi thêm quân chi viện đến miền Bắc. Hàng ngàn người đã thiệt mạng và hơn 2 triệu người đã phải chạy loạn từ lúc giao tranh nổ ra cuối năm ngoái. Màn đêm buông xuống và nhiệt độ giảm sâu, nhưng không khí căng thẳng vẫn không có dấu hiệu hạ nhiệt ở giữa biên giới Ba Lan và Belarus suốt ngày hôm qua, ngày 9 tháng 11. Hàng trăm người di cư cắm trại trong rừng, đốt lửa để sưởi ấm, trong khi cảnh sát Ba Lan tăng cường giám sát. Mặc cho hàng rào thép gai và lực lượng tuần tra hùng hậu của Ba Lan để ngăn cản người di cư tiến vào Liên minh châu Âu, nhiều người vẫn nhập cảnh trái phép vào Ba Lan, bao gồm 15 người dân ở Narica với một người đàn ông mang tấm bảng "Tôi xin tị nạn ở Ba Lan". Sĩ quan Ba Lan đã bắt giữ nhóm người này, các tổ chức phi chính phủ cũng vào cuộc, kêu gọi cho họ tị nạn. Trong khi đó, hàng trăm người khác mắc kẹt ở biên giới. Họ đang rất gần biên giới EU, nhưng để nhập cảnh vào các nước thuộc khối Liên minh châu Âu vẫn là một hành trình gian truân không tưởng. Nhiệt độ lại đang giảm xuống âm 2 độ C vào đêm qua. Canada thông báo bắt đầu tìm kiếm hài cốt ở ngôi trường nội trú cũ Mohawk vào ngày 9 tháng 11. Việc tìm kiếm không chỉ để phát hiện sự thật, mở rộng hiểu biết mà còn hy vọng khép lại nỗi đau cho các gia đình và cộng đồng đã đột ngột mất đi người thân và trải qua sự khắc khoải suốt thời gian dài. Trích lời Chủ tịch Học viện Bản địa Rebecca Jamieson cho hay, trong vòng 165 năm, kết thúc vào năm 1996, hệ thống trường học cộng đồng Canada đã ép buộc tách biệt trẻ em bản địa khỏi gia đình. Nhiều đứa trẻ đã bị ngược đãi vô cùng kinh khủng, cả về thể chất lẫn tinh thần, chịu đói khát và không bao giờ trở về nhà mình được nữa. Từ tháng 5 năm ngoái, hàng trăm địa điểm chôn cất tập thể không có bia mộ đã được phát hiện. Vào tháng 10, cảnh sát Ontario cho biết, giới chức tỉnh sẽ điều tra về hài cốt của nạn nhân 14 tuổi, được phát hiện tình cờ vào năm ngoái ở gần trường nội trú Mohawk. Danh tính nạn nhân và nguyên nhân tử vong là hai yếu tố chính được tập trung tìm hiểu. Việc một con nhện giăng tơ như thế nào đã từng được nhiều nhà nghiên cứu lý giải, chẳng hạn như ở dưới phần cuối bụng của nhện có mấy đôi mái dệt tơ. Tơ nhện chính là được tuôn ra từ trong lỗ nhỏ của mái dệt, hay nhện sẽ khéo léo sử dụng đôi chân dài của mình để kéo tơ về phía trước. Tuy vậy, một vấn đề lại tiếp tục được các nhà khoa học đặt dấu chấm hỏi, đó là vì sao loài nhện, loài vật chỉ có bộ não hạn chế lại có thể giăng được những mạng nhện nhất quán và có hình dáng đặc trưng về mặt kiến trúc, thậm chí là mạng nhện đã trở thành nguồn cảm hứng thiết kế cho con người ngày nay. Bước đầu tiên để tìm hiểu cách bộ não tương đối nhỏ của kiến trúc sư động vật này có thể tạo ra các công trình xây dựng của mình, đó là phải ghi hình lại và phân tích từng chuyển động nhỏ nhất. Để làm được điều này thì phòng thí nghiệm của Đại học Johns Hopkins đã thiết kế một camera hồng ngoại và đèn hồng ngoại để quay lại quá trình xây dựng vào ban đêm của nhện. Ngoài ra, để theo dõi hàng triệu hành động của chân nhện, các nhà khoa học đã sử dụng phần mềm thị giác máy được thiết kế đặc biệt để phát hiện cử động chân tay. Họ phát hiện ra rằng các hành vi giăng mạng khá giống nhau ở các loài nhện, đến mức mà các nhà nghiên cứu có thể dự đoán phần mạng nhện hình thành ra sao chỉ bằng cách nhìn thấy vị trí của chân. Chuyên gia nghiên cứu cấp cao Andrew Goddard, một nhà sinh học hành vi của Johns Hopkins, cho biết thêm, ngay cả khi cấu trúc cuối cùng có khác một chút, thì các quy tắc mà nhện sử dụng để xây dựng công trình mạng nhện vẫn giống nhau. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Mời quý vị đón xem.